Bản tin dự báo thời tiết cho các địa phương trong tỉnh đêm mùng 9 ngày mùng 10 tháng 8 năm 2025. Khu vực phía Bắc, nhiều mây, đêm và sáng có mưa rào và dông rải rác, ngày giảm mây trời nắng, nhiệt độ từ 19 đến 35 độ C. Khu vực phía Nam, nhiều mây, đêm và sáng có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to, ngày giảm mây trời nắng, nhiệt độ từ 21 đến 34 độ C. Khu vực phường Lào Cai và vùng phụ cận, nhiều mây, đêm và sáng có lúc có mưa rào và dông, ngày trời nắng nóng, nhiệt độ từ 28 đến 35 độ C. Khu vực phường Yên Bái và vùng phụ cận, nhiều mây, đêm và sáng có lúc có mưa rào và dông, ngày giảm mây trời nắng, nhiệt độ từ 27 đến 34 độ C.